từ miền trùng xa ai vẫn hát vang lời Việt Nam. Nhìn về đại dương ta nhớ hương. Kính chào quý khán thính giả của VBS Canada. Một lần nữa, VBS Canada xin trân trọng gửi đến quý vị những hình ảnh của đêm gây quỹ Phong trào Dân Chủ Quốc nội. Buổi gây quỹ này do Ủy ban Yểm trợ Phong trào Dân Chủ Quốc nội đã được tổ chức tại Milan Banquet Hall, tọa lạc tại thành phố Mississauga. Ai đánh thức khu vườn tuổi thơ và gọi dòng sông đưa lối tới cuối làng đầu xóm. Buổi gây quỹ ngoài thượng nghị sĩ Ngô Thanh Hải còn có sự hiện diện của Bộ trưởng Quốc phòng Canada là ông Jason Kenney. Người khách quý của cộng đồng Việt Nam chúng ta đã tới, chúng tôi xin mời quý vị cùng đứng lên với một tràng pháo tay thật là nồng nhiệt. Chúng ta cùng đón chào Minister Jason Kenney. Xin cảm ơn tất cả quý vị và xin quý vị an toàn. On behalf of the organizers and everyone that is here in this hall, I'd like to extend our warmest welcome to you, Minister Jason Kenney, and thank you so much for being here with us tonight. And with your permission, we would like to start with the flag ceremony. Là lễ chào quốc kỳ Canada, the Canadian National Anthem. Lễ chào quốc kỳ Canada. Việt Nam Cộng Hòa, the Republic of Vietnam's national anthem. Lễ chào quốc kỳ Việt Nam Cộng Hòa. Sau nghi thức chào cờ, các em trong Toronto Marching Band đã hợp ca bài Đáp lời sông núi. Sông núi, anh nghe ta đáp lời sông núi.
trợ các anh em dân chủ trong nước trong nhiều năm qua. Chúng tôi hân hạnh thay mặt những anh em dân chủ trong nước, tôi xin cúi đầu thật sâu để cảm ơn chân tình mà quý vị ủng hộ cho anh em dân chủ trong nước từ 8 năm qua. Chân thành cảm ơn tất cả sự hiện diện của quý vị ngày hôm nay. Xin chân thành cảm ơn tất cả quý vị. Kính thưa quý vị, tới đây xin mời Thượng nghị sĩ Ngô Thanh Hải xin giới thiệu một vị khách mà nãy giờ anh em chúng tôi. Thưa quý vị, chúng tôi sẽ nhờ ngài Thượng nghị sĩ lên đây để có lời giới thiệu rất là formal. Nhưng mà trước khi tới cái phần đó thì chúng tôi cũng xin mạn phép để chúng ta có một cái sự chào đón thật là đặc biệt cho một người khách thật là đặc biệt đối với cộng đồng của chúng ta. Quý vị cỡ nào? Tất cả những lần mà chúng ta lên thủ đô Ottawa, chúng ta vận động cho nhân quyền, cho dân chủ tại Việt Nam, chúng ta phản đối Việt Cộng, chúng ta phản đối Trung Cộng xâm lấn Việt Nam, thì ông đều có mặt và ông đều lên tiếng cùng với chúng ta. Không biết tại sao như vậy. Thì chắc quý vị đồng ý. Có người nói là ông là nợ người Việt Nam của chúng ta. Thì tôi thấy cái đó cũng là đúng. Thì hôm nay mặc dù không phải là cái chuyện mà ông phải tới, nhưng mà rồi vì cái tình đó cho nên giá nào thì ông cũng thu xếp những cái chuyện khác để mà có mặt với chúng ta hôm nay. Now, I'd like to introduce to you once again Minister Jason Kenney, the best friend of the Vietnamese community. Cảm ơn. Kính chào quý vị. Thank you very, very, very much. I'm so touched by those expressions of friendship and I feel like I am amongst family. Trong phần nói chuyện của ông Bộ trưởng Quốc phòng Jason Kenney đã nói lên giá trị của tự do, cũng như nói đến cộng đồng Việt Nam là một cộng đồng đặc biệt, vì cộng đồng Việt Nam nói lên ý nghĩa của tự do dân chủ là một thế hệ của thuyền nhân. Ông cũng nhấn mạnh rằng sự thành công của người Việt khi đến Canada với bàn tay trắng để xây dựng tương lai với sự nhẫn nại, cố gắng trong cuộc sống mới ở Canada. Họ đã cố gắng trong mọi lĩnh vực. Of our freedom, of our democracy, of our security, values that many native-born Canadians too frequently take for granted. But you, especially the boat people generation, know personally you can never forget that freedom is never free and that we must be eternally vigilant in the defense of our freedom. So it is a great honor for me to be back with you in this evening to reinforce our shared belief in freedom, democracy, human rights, and the rule of law for the people of Vietnam. You know, there are some who say that Asian culture is somehow incompatible with democracy. I think that's almost a racist sentiment, to say that people, because of their culture or race or history, are incompatible with a political system predicated on human dignity and human freedom. If freedom is not compatible with Asian cultures, how do you explain Taiwan today, for example, right? And how do you explain the phenomenal success of the Vietnamese community in Canada and throughout the free world who arrived in this country by the tens of thousands 35 years ago with nothing except tragedy, nothing except loss, nothing except victimization, and yet you came to this country not filled with anger and grief, not focused on the past. You came to this country determined to build a new future for yourselves, your children, and your grandchildren. You came to this country determined to become fully Canadian. You came here determined to work hard and save and start successful businesses and educate your children. You chose hope over fear. You chose the future. You chose to become champions of freedom in Canada and the other Western democracies that were hosts to the Vietnamese Indo-Chinese boat people. And for that, I say thank you. Come on. Come on.
Thank you. So you have been a blessing. The Vietnamese community has been a blessing to Canada. It has been a blessing not just through its hard work, but through its constant reminder to us of the preciousness of our freedom, our democracy, and those values. Let me give you just one example. Our government has been working with affected communities. Did you know that there are 8 million Canadians who either came to Canada as refugees or immigrants, or who are the children of Canadian refugees and immigrants who came here fleeing communist totalitarian oppression? The Vietnamese, the Ukrainians, the Poles, the Czechs, the Hungarians, the people from the Baltic states, and so many others. And together with them, we have been working for years now to build a place of common memory, the Canadian National Monument to the Victims of Communism, in a prominent location in our nation's capital, because I no longer want to see Canadian university kids or youth walking around with red stars on their hats, or hammers and sickles, or pictures of Lenin or Marx. I want us to educate future generations about what happened under those symbols, including what happened in Vietnam and what is continuing to happen to this day. So, the Vietnamese community have been the strongest supporters of the National Monument to the Victims of Communism, and I want to say thank you. For decades and generations to come, that will be a sacred place of collective memory where you can gather on April the 30th, where the Ukrainians can gather to remember the Soviet genocide, where the Poles can come to remember Katyn, where all of us can come together to remember these moments in our history and to give thanks to Canada as the protection for all of these people. So thank you as well for that. But more must be done, because we know that people continue to live in oppression, and that is the focus of your event tonight. You could have forgotten about the people back in Vietnam. You could have just said, move on and we won't remember, but you continue to advocate for their freedom and for their human rights. And I am proud, dear friends, I am very proud to belong to a government and to have a Prime Minister in Stephen Harper, which is the first government in Canadian history to strongly, consistently raise directly with the Vietnamese government, with the Socialist Republic of Vietnam, our strong and enduring concern about the violation of human rights in Vietnam, and we will continue to do so. We will continue to do so. In 2006, September 2006, Prime Minister Harper went on his first APEC summit. That's the Asia Pacific Economic and Cooperation Summit, and it was in Hanoi. And he sat down with the Prime Minister of Vietnam, and he was the first Canadian Prime Minister, eyeball to eyeball, person to person, to say to the head of the Vietnamese government that you must release the prisoners of conscience, and you must stop harassing religious leaders, and you must respect freedom of expression and respect human rights. And we have consistently called, our government, our conservative government led by Prime Minister Stephen Harper, has consistently called for the release of the political prisoners of conscience, such as Father Nguyen Van Ly, and the Buddhist and other Catholic and Protestant leaders. In fact, our government created the Office of Religious Freedom at the Department of Foreign Affairs to make the protection of religious freedom a key pillar of Canada's foreign policy. And in doing so, we have explicitly said that we are focusing on, in part, and we call for freedom of religion for the Buddhist, Catholic, Protestant, and other faith communities in Vietnam. They should be able to live their faiths without limits, without persecution, without imprisonment, and without harassment. No government in the world should be knocking down and destroying churches
and Buddhist monasteries and temples. These are sacred places. They reflect the sacred character of man. When they do so violence to these places, they do violence to the memories of your ancestors. And so we call yet again in Vietnam for protection for religious freedom. Now, I know that the government there has promised to release a certain number of political prisoners in the near future. I can assure you that our government will watch and monitor that very closely. And yes, we do hope to have productive, respectful bilateral relations on trade and on other issues, but never, as the Prime Minister said, actually, he was flying to the APEC summit in Hanoi in September of 2006, when he famously said that we will never sacrifice human rights for the almighty dollar. So we can have a productive, respectful relationship with the government in Hanoi. We can pursue trade in the hope that economic growth and the growth of an educated a better educated and a more prosperous population will lead in the long run to greater democratization. But we will not be silent. We will not be silent on the issues that you are raising here tonight. So I want to thank you again for your persistence. I want to assure you of our solidarity and my personal friendship. And I wanted once again to thank Senator No for his remarkable leadership in the heart of Parliament and our government in his proposing and fighting for and ultimately adopting Bill S-219, the Journey to Freedom Day Act, which forever, for all years to come, will ensure that Canadians remember April 30, 1975. They will remember 1979. They will remember the 60,000 boat people. When none of us are here, that will be a marker of permanent historical memory for Canadians, and someday, for people in a free and democratic Vietnam. Thank you all, and God bless you, and God bless Canada. Thưa quý vị, nếu mà quý vị ở xa không thấy đó, để ý thấy ông rất là bận. Ông tới đây rồi một tí xíu đó ông phải đi, nhưng mà ông cẩn thận, trên ve áo của ông có đeo một cái pin cờ vàng của chúng ta, thật là dễ thương. Và ngày hôm nay nếu mà tới đây ủng hộ nhân quyền của Việt Nam thì chắc là họ tức lắm. Mà họ tức thì chúng tôi vui, phải không quý vị? Và tiếp theo chỉ còn một cái nói chuyện nho nhỏ nữa thôi là chúng ta sẽ được thưởng thức một chương trình văn nghệ đấu tranh rất là hấp dẫn. Trong phần văn nghệ là các màn trình diễn của các em trong ban quân nhạc Toronto Marching. Tiếp đến là phần thuyết trình của Thượng nghị sĩ Ngô Thanh Hải về đấu tranh cho dân chủ. Ông cũng nói lên sự đoàn kết trong cộng đồng giữa các hội đoàn quốc gia là một điều rất hệ trọng. Mục tiêu và đường lối tranh đấu cho một nước Việt Nam được tự do, dân chủ và phú cường. Chúng tôi có thể nói rằng chúng ta có thể tóm lược trong 5 điểm ta có thể thực hiện được. Mà với điều kiện là nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam phải có cái hành động cụ thể
có thiện chí để làm tiền đề cho những cuộc thảo luận thực thi dân chủ, nhân quyền với những đoàn thể và cá nhân tranh đấu ở trong nước. Tôi nhấn mạnh ở đây là ở trong nước. Chúng ta ở hải ngoại, chúng ta một vai trò duy nhất của chúng ta là yểm trợ trong nước. Thành ra để chia sẻ những cái ý kiến mà tôi có thể đưa ra, có thể trúng, có thể sai, có thể các quý anh chị có thể nghĩ khác hơn, thì tôi nghĩ rằng thứ nhất là muốn có một nước tự do, một cái dân tộc và đất nước mà có tự do dân chủ, thì trước nhất hiện nay thì Cộng sản Việt Nam đầu tiên và trước nhất có thể làm điều như thế này. Cộng sản Việt Nam phải từ bỏ cái chế độ độc tài đảng trị. Đầu tiên duy nhất là từ bỏ chế độ độc tài đảng trị, xóa bỏ chủ nghĩa cộng sản, bởi vì chúng ta biết cộng sản không đi tới đâu hết. Và cái điều mà chúng ta cần cộng sản phải làm là phải phi chánh đảng nguồn máy quân sự, công an và cảnh sát. Bởi vì công an, cảnh sát và quân sự không phải phục vụ cho đảng mà phải phục vụ cho dân. Thả hết tất cả những tù nhân chính trị mà chúng ta đã yêu cầu. Khi các người đối kháng ở trong nước được tự do rồi, có dân chủ rồi, thì chúng ta mới có thể có một cuộc bầu cử dân chủ tự do được. Thì muốn có cuộc bầu cử tự do dân chủ đó thì chúng ta không có chấp nhận đảng Cộng sản, thì Cộng sản không còn nữa, thì tất cả những cái đảng khác có thể đứng ra để tranh cử. Và cuộc tranh cử đó phải nằm dưới sự kiểm soát của một quốc hội mà những người dân ở trong nước phải bầu ra một cái quốc hội lập hiến với sự giám sát của quốc tế, mà cái quốc hội đó phải do nhân dân ở trong nước đứng ra bầu. Những người đấu tranh ở trong nước, các tổ chức đấu tranh ở trong nước phải đứng ra chọn lãnh đạo và chọn những người để mà có một cái cuộc bầu cử quốc hội lập hiến cho rõ ràng. Khi mà có quốc hội lập hiến rồi thì cái quốc hội đó mới lập lại, mới viết ra một cái hiến pháp mới. Do đó cái quốc hội đó, cơ quan chính phủ lâm thời đó phải viết ra một cái hiến pháp mới. Trong cái hiến pháp đó phải có dân chủ, tự do và nhân quyền cho nhân dân Việt Nam. Đó là những cái 5 cái điều kiện mà 5 cái điểm mà chúng ta nghĩ rằng Đảng Cộng sản có thể làm được. Bây giờ 18-20 hội đoàn ở Tô này lấy một cái phòng họp của hội người Việt, xin lỗi nha, lấy cái họp của hội người Việt có 100 chỗ đó. 20 hội đoàn vô đó ngồi dùng cho tôi, đóng cửa lại, khóa cửa lại, tôi cho họp từ 9 giờ tới 5 giờ chiều. Mấy ông cãi nhau, cãi loạn xí ngầu lên cho tôi. Và đồng thời sau 5 giờ mấy ông phải có cái kết luận nó như thế nào, có cái giải pháp. Thì như vậy cái giải pháp đó là cái giải pháp của tất cả đoàn thể của chúng ta dùng Ontario, mà khi không riêng về Ontario, Montreal cũng có thể làm được, và tất cả trên Canada làm được. Nếu chúng ta làm, có thể rằng đó sẽ ảnh hưởng đến các quốc gia khác, cộng đồng khác sẽ thấy Canada làm được thì họ cũng sẽ tiếp tục có thể làm. Canada nên tiên phong đi làm, chúng ta có cái cơ hội để làm thì chúng ta có thể làm được. Ở đây đa số các hội đoàn đều là các đoàn thể đấu tranh. 1-2 hội đoàn hùm đỏ đỏ mà không kể đó, nhưng mà tất cả các đoàn thể khác đều là đoàn thể đấu tranh. Mấy cái đoàn thể đó tôi xin nghĩ và tôi xin đề nghị họp với nhau, ngồi chung với nhau, làm một chuyện với nhau, đưa ra những cái điểm mà chúng ta làm, gửi lên chính phủ, gửi lên cho tôi và tôi sẽ yểm trợ. Và thứ nhất, cái thứ hai nữa, các điều kiện mà chúng ta đưa ra ở đây cho chính phủ Canada thì cái hội đoàn đó, tất cả những hội đoàn ngồi lại với nhau đó cũng đưa cái đó vô trong nước cho những đoàn thể đấu tranh ở trong quốc nội, để họ thấy rằng đây là những cái điểm mà cộng đồng Việt Nam hải ngoại thấy, thì họ sẽ
mà dưới sự yểm trợ của cộng đồng Việt Nam hải ngoại, nhất là ở Canada. Chúng ta có ở đây yểm trợ cái đó thì họ sẽ mạnh dạn, họ đi có thể đúng cái con đường. Đêm gây quỹ đã thành công tốt đẹp và chấm dứt lúc 12 giờ đêm. Kính thưa quý khán thính giả, chương trình sinh hoạt cộng đồng do VBS Canada thực hiện đến đây đã chấm dứt. Chúng tôi xin kính chào tạm biệt và xin hẹn gặp lại quý vị trong chương trình kỳ tới.